ta lo mà đo mà lo mán mà rồi mà phay khi ấy nè này muốn nè rồi mười tiền bà nó này là cha hả เป็นสระครั้งนี่ bây giờ สร้างวันหนึ่งยกลิดดำเนาะ lia chụp lia cái nè mít lia muốn mà rồi khe chiên ở lâu người đi mán mán chụp mờ dạ ซ้ำอ้ำมากมันปวดใส่หิวไว้ที่ไหน đây này vô sơ khơ mót đi ปราบแต่ไหม làm chắc tay kia ra đi ôi bị vậy chập ra chân hot à linh ta lực là tù mà ถึงที่เป็นลบเยอะไงลบเยอะไหม tê mặt gì rồi đỏ tê rồi เป็นเติร์ดบุญ không mày trộm dây nhưng mà miên ở bên này bọc phèn phèn này นี่มันถ่อม Ngọt.